gì mình nói là vấn gì Hướng tâm nào, hướng tâm đi nào. Cổ này là rất nhiều bệnh nhá. Nói thử xem là bệnh ở chỗ nào. Người này đang hội chứng dây chằng Nga nha. Nha. Em nói cái gì? Em này đi đi anh này kia em kia đi đây, anh này đi vào cặp đi.